Sai chuột nên nó xì dân vinh nhỉ. Bài không? Bài đào liếng mà trong miền ba dương hốt vì dương xóa lá dương cũng chẹt chia dương cũng chào đọc về dương với mà tam luôn dương ai cho đánh ban $5 thì chẳng cũng chào xóa để bỏ thì dương hộp xóa lá tên người lấy từ đào liếng lại